Xin chào các bạn, thời gian gần đây được rất nhiều bạn yêu thích việc làm rìu từ những nan cáp quang, nên trong video này ta sẽ cùng tìm hiểu thêm về hai dáng rìu mới mà chúng tôi sẽ làm để thả chơi khi ngoài trời nhẹ gió. Tôi đi vô nhà lấy cuộn cáp quang 2.5 ly ra rồi cẩn thận cắt đi để được 3 nan với nhiều kích thước khác nhau. Đầu tiên ta sẽ có một nan dài 1m44, thêm nan thứ hai dài 60 cm và nan thứ ba dài 28 cm. Sau đó vẽ dấu rõ ràng ở giữa tâm của cả 3 nan, rồi xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm ở nan đầu tiên. Ta sẽ nhỏ keo cố định hai nan trông như vậy. Và tiếp tục xếp dấu tâm của nan thứ ba đến giữa tâm ở hai nan trước, rồi cũng nhỏ keo để 3 nan tạo thành một thanh liên kết được xếp từ dấu tâm ra đến bên ngoài như thế. Và cẩn thận buộc thêm dây thành từng đoạn ngắn ở thanh, giúp thanh được thật chắc chắn để có một thanh cánh. Rồi tiếp tục làm một thanh khác giống tương tự như vậy để có được hai thanh cánh cho rìu. Tiếp theo tôi sẽ dùng thanh tre với một đầu có đường kính 7mm và nhỏ về đầu còn lại 4mm. Cùng chiều dài 85cm là một thanh thẳng cho rìu. Bây giờ ta xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh vào đến một đầu ở thanh thẳng rồi buộc dây cố định. Và từ điểm vừa buộc đo xuống 40cm tại thanh thẳng, ta sẽ xếp điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào tới dấu vừa vẽ và cũng buộc cố định tại đấy. Sau đó khép thanh ngoài đầu cánh vào nhau và buộc chặt lại. Rồi từ vị trí nối nan thứ hai của một bên nửa cánh, tôi sẽ buộc dây giằng qua điều chỉnh một kích thước như vậy. Và tương tự như thế với nửa cánh ở bên, giúp cánh rìu được cân đối. Rồi vẽ dấu lại ở giữa tâm bụng cánh, dùng sợi dây ta buộc vào phía ngoài của một bên đầu cánh và đưa dây về tới dấu vừa vẽ. Vòng dây qua, tôi sẽ kéo mạnh tay cho đầu cánh phía ngoài được cong lên, rồi mới thắt dây cố định và đưa dây về tới đầu cánh ở bên, buộc giống như vừa làm được bên trước đó, để khi nửa cánh cong sẽ dài 66cm. Và không quên buộc các dây giằng cánh vào nhau rồi để tạm cánh rìu ở đó. Tiếp theo tôi sẽ cắt thêm hai nan cáp quang 2,5 ly với nan thứ nhất dài 76cm và nan thứ hai dài 15cm. Ta cũng sẽ vẽ dấu ở giữa tâm của hai nan này rồi xếp dấu tâm của hai nan vào nhau, nhỏ keo giữ lại và buộc thêm dây cho được chắc chắn để có một thanh cánh con. Và tiếp tục làm một thanh nữa giống tương tự như thế để có hai thanh cánh con cho rìu. Sau đó quay trở lại khung rìu, từ điểm buộc tâm của thanh cánh dưới tôi đo xuống 10cm rồi xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh tới dấu đã vẽ, buộc cố định tại đó và xếp tiếp thanh cánh thứ hai tới gần phía cuối thanh thẳng rồi buộc lại, đồng thời khép đầu cánh ở phía bên ngoài và buộc chúng vào nhau để hoàn thành xong phần khung rìu mẹ bồng con 1m44 từ cáp quang 2.5 ly. Sau đó may vào khung rìu miếng vải trông như vậy để có được một con rìu nhìn rất đẹp mắt. Việc còn lại là nối dây lèo cho rìu, rồi mang ra đồng thả thử xem sao. Có vẻ như rìu còn nhẹ đầu nên chưa thể bay được ngay, ta cần buộc thêm viên đá rồi thử lại. Bạn thấy đấy, mặc dù ngoài trời gió yếu nhưng với cách làm rìu từ cáp quang 2.5 ly như vậy thì rìu vẫn rất dễ bay. Bây giờ ta chỉ cần thả thêm dây cho thật dài để rìu được đỗ ở trên cao và tận hưởng cảm giác mà con rìu mới đem lại. Nếu như chơi đã quá lâu với con rìu này mà muốn đổi qua một dáng rìu khác thì ta sẽ kéo rìu về để bắt đầu làm một con rìu mới. Ở đây tôi đã cắt được 3 nan cáp quang 3 ly với một nan đầu tiên dài 1m60 và nan thứ hai dài 68cm, thêm nan thứ ba dài 30cm. Ta sẽ vẽ dấu lại ở giữa tâm của 3 nan này, sau đó xếp dấu tâm của nan thứ hai vào dấu tâm ở nan đầu tiên rồi nhỏ keo định hình như vậy. Và tiếp tục xếp dấu tâm của nan thứ ba vào giữa tâm ở hai nan trước. Ta cũng sẽ nhỏ keo giúp chúng tạo thành một thanh có hình tam giác và buộc thêm dây cho được chắc chắn để có một thanh cánh. Rồi tiếp tục làm một thanh nữa giống tương tự như vậy để có hai thanh cánh cho rìu. Tiếp theo tôi có thêm một thanh tre với đường kính ở một đầu 8mm và nhỏ về đầu còn lại 5mm, cùng chiều dài 78cm, là một thanh thẳng cho rìu. Bây giờ ta sẽ xếp điểm giữa tâm của một thanh cánh vào tới một đầu lớn hơn ở thanh thẳng rồi buộc cố định.
Và tiếp tục đo từ điểm vừa buộc xuống 46cm. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai vào tới dấu đã vẽ. Cố định tại đó, rồi khép đầu cánh ở phía bên ngoài vào nhau, buộc chặt chúng lại. Và tại vị trí nối nan thứ hai đã được tôi buộc dây giằng qua, việc này sẽ giúp ta điều chỉnh bề rộng của cánh theo ý muốn. Đồng thời vẽ dấu lại ở giữa tâm bụng cánh. Dùng sợi dây tôi buộc vào phía bên ngoài của một đầu cánh, rồi đưa dây về tới dấu đã vẽ. Vòng dây qua, ta kéo căng dây cho phía ngoài đầu cánh được cong lên, rồi mới cố định dây lại và đưa dây qua nửa cánh ở bên, buộc tương tự như thế. Sao cho khi xong, cánh diều có chiều cong hai bên cân đối đều nhau. Để làm đuôi cho diều, tôi sẽ cắt cáp quang 3 ly ra thành hai nan với chiều dài 1m38. Rồi từ một đầu của hai nan này, tôi sẽ đo vào trong 13cm. Và tiếp tục đo từ dấu vừa vẽ vào 1m. Lấy một nan, ta sẽ xếp hai dấu vẽ được của nan vào nhau, rồi buộc lại tạo thành một vòng. Rồi lấy nan tiếp theo làm tương tự một vòng nữa như vậy. Sau đó, từ đoạn dư ra 13cm của hai vòng, ta xếp chúng song song vào nhau rồi buộc dây cố định. Đồng thời vẽ dấu lại ở giữa tâm của đoạn nối hai vòng. Sau đó quay trở lại khung diều, tôi đo từ thanh cánh dưới xuống 11cm và xếp điểm giữa tâm của đoạn nối hai vòng vào dấu, rồi cố định lại tại các vị trí giao nhau sao cho nhìn cân đối như vậy. Với những phần dư không cần thiết, ta cũng sẽ cắt bỏ chúng đi để hoàn thành khung diều song vân 1m60 được làm từ cáp quang 3 ly. Việc còn lại là may cho khung diều này một bộ áo với những chi tiết như bạn thấy. Và buộc thêm dây lèo. Rồi rủ anh bạn cùng nhau đi ra đồng thả thử con diều mới này xem sao. Ồ, có vẻ như diều chưa thể bay được ngay. Tôi cần gắn cho diều một viên đá rồi thử lại. Bạn thấy diều đã được cân đối và bay lên rất dễ dàng. Tuy nhiên, gió rất nhẹ làm diều trở nên khá bồng bềnh, nhưng cũng đủ mang lại cảm giác thả rất thú vị. Còn bạn đã sẵn sàng làm và trải nghiệm cảm giác mà hai dáng diều mới này đem lại giống như chúng tôi chưa?